Hello các bạn, hôm nay xin phép trao đổi thêm với các bạn mấy cái bí quyết để tính nhẩm cho nó nhanh nha. Đặc biệt là nhẩm cộng trừ để mình giúp cho con cháu của mình, các cháu học sinh nó học toán tốt hơn. Đây, tôi nói ví dụ như cái bài toán này nè. 85 trừ 37 khó hay dễ? Rất nhiều em học sinh, thậm chí cả người lớn gặp mấy cái bài toán này cảm giác nó ngại, thấy nó khó, thì mình làm sao cho nó nhanh? Dễ lắm các bạn. Mình đâu có cần mượn tới 10, chỉ mượn 2 thôi. Và sau khi mình mượn 2 qua đây, chỉ nhớ trong đầu là mượn 2 để cho nó bằng cái số 7 bên đây nè, là lập tức số 7 này nó triệt tiêu luôn, hai bên triệt tiêu thôi. Có nghĩa là khi mình mượn 2 qua đây thì nó ra 87. 87 trừ 37 thì hai số 7 lập tức biến mất rồi, và số 8 nó trừ số 3 thì cực dễ. Đó, nó ra 50. 50 trả lại 2 cho người ta thì rõ ràng là nó sẽ bằng 48. Phép tính cực kỳ đơn giản. Ví dụ cái phép toán thứ hai 74 trừ 28 chẳng hạn vậy. Thì mượn sao đây? Rõ ràng đơn giản, để triệt tiêu con số 8 này. Lôi thôi con số trừ đơn vị rồi cho nó mệt thì cứ nhớ là mượn 4. Mượn 4 nữa cho bên này nó bằng 8 nè. Như vậy nên mình sẽ có là 78 trừ 28. 78 mà trừ 28 lập tức là ai cũng biết. Lớp 2, lớp 3 nó nhẩm vô nó dòm nó cũng biết ngay là bằng 50. 50 thì hồi nãy mượn 4 của người ta trừ lại 4. Rõ ràng còn 46. Như vậy tư duy theo kiểu này là rất nhanh. Các cái bài toán được giải quyết rất là nhanh, nó không có khó khăn phức tạp gì hết trơn. Đó, ví dụ hay là 67, ví dụ vậy, trừ 29. Cách tư duy này thì các bạn thấy thế không? Rất là nhanh gọn, chỉ có mượn 2 thôi. Này 7 này, bên đây 9 thì nó thiếu có 2, mượn 2 nữa thôi. Rồi 69 trừ 29 ra ngay lập tức kết quả là 40. 40 trả 2 còn 38, đúng không ạ? Còn 38. Đó, thì cách tính toán mà mượn vừa đủ, tức là mượn cho nó tròn, thì rất là nhanh, sẽ giúp giải quyết mấy cái bài toán nó rất là nhanh. Rồi, cái bí quyết thứ hai là về toán cộng. Đó, toán trừ thì mình mượn mình trừ rất là nhanh rồi. Bây giờ tới toán cộng thì làm sao cho nó nhanh. Mà cũng cái bí quyết là dùng cái phép mượn. Thì mượn sao? Bí quyết mượn sao cho nó nhanh. Ví dụ mình có cái phép tính là 39 cộng 27 đi. Thì làm sao cho nó nhanh? Đơn giản các bạn. 39 này mình mượn thêm 1 là 40. 40 cộng với 27 ra ngay kết quả. Phải không ạ? 40 cộng 27 rõ ràng là ai cũng tính được rất nhanh là bằng 67. 67 mà hồi nãy mượn 1 giờ trả 1 thì còn 66. Nhanh gọn. Đó. Còn nếu mình không thích mượn bên đây thì mượn bên đấy. Đó, mượn bên đấy. Mượn bên đây thêm nhiêu? Thêm 3 để có 30. 30 cộng với 39 thì ngay lập tức ra kết quả là 69. 69 trả lại cho người ta 3 vẫn bằng 66. Đó, thì cái này hồi nãy là mượn hồi nãy là mượn trong phép tính trừ. Còn bây giờ là mình mượn trong phép tính cộng, và mượn để làm tròn. Mượn để làm tròn. Đây, cách này cũng cực kỳ đơn giản phải không ạ? Đây, ví dụ một cái phép toán nữa các bạn. Ví dụ như là 58 cộng 47. Thì dùng phép mượn là mượn sao đây? Đó, thì đối với phép toán này, nếu mà đặt dọc theo cái phương thức nhà trường là cộng trừ nhớ rồi rất là lu bu. Đó, thì ở đây á, chúng ta chỉ cần mượn thêm 2 nha. Như vậy có kết quả ngay á, là 60 cộng 47. Và kết quả sẽ ra là 107.
Và hồi nãy mượn 2, bây giờ trả 2 thì nó sẽ còn lại là 105. Đó. Kết quả rất là đơn giản. Đó, đâu cần phải đặt phép tính dọc hay gì đó. Nhưng cái tư duy, mình nhớ cái tư duy phải mượn cho nó hợp lý. Hoặc là bên này mình không làm tròn, không mượn làm tròn bên này thì mình mượn làm tròn bên này. Bên này thì rõ ràng mượn 3 nữa, chúng ta sẽ có một con số là 50. 50 cộng 58 sẽ bằng 108. 108 trừ lời 3. Hồi nãy mượn 3 mà. Vậy nó cũng còn 105. Thì cái mượn làm tròn như vậy là cũng là một cách giúp để tính nhẩm là rất là nhanh. Tiếp theo là cái bí quyết về thực hiện các cái phép tính nhân đối với những con số lớn. Cái này cũng hay các bạn. Đây ví dụ như là mình có cái phép tính như thế này. 89 nhân 91. Thì cách nào nhân cho nó nhanh? Thì cái bí quyết của nó là vậy nè các bạn. Tức là hai con số này nó đều gần đạt tới 100. Và lúc này mình lấy số 100 mình trừ cho hai con này. Để biết cái số thiếu của nó là bao nhiêu. Ví dụ 100 mà trừ cho nó 99 thì con số thiếu của nó là con số 11. Còn bên đây tức là thiếu 9 nữa là được 100. Thiếu 9 nữa là được 100. Thì cái này nhìn vô là dễ thấy lắm nha. Vì con số này là mình đang nói là những con số lớn nó gần đạt mức 100. Vậy thì nhân như thế nào cho nó nhanh? Thì cách thực hiện như sau. Thứ nhất là lấy hai con số này nè. Sau khi tính được hai số này thì lấy hai con số này nhân với nhau, mình sẽ được kết quả là 99. 99. Đó. Và cái con số thứ hai tính tiếp theo con số thứ hai là một là mình lấy cái này trừ cái này. 91 trừ 11 nó sẽ ra 80. Còn không thì trừ chéo, lấy cái này trừ cái này. 89 trừ 9 nó vẫn ra 80. Và lúc này mình ghi số 80 đằng trước là nó ra kết quả. Như vậy kết quả của phép tính 89 nhân 91 sẽ bằng 8099. Các bạn thấy thú vị không? Rồi, kiểm tra kết quả nha. 89 nhân 91 sẽ bằng 8099. 8099. Kết quả chính xác nha. Thử một cái nữa coi. 95, ví dụ vậy, số lớn, nhân với 94. Đó, những cái phép toán này đặt tính dọc mệt lắm, hơi lu bu. Còn theo cái cách tính nhẩm vừa rồi ha, ở đây chúng ta sẽ có trừ 5, tức là thiếu 5 nữa là được 100. Bên này sẽ là trừ 6, nghĩa là thiếu 6 nữa đạt 100. Và cái kết quả hai con số đầu tiên chúng ta sẽ có là 5 với 6 là 30. Nhân ra có con số 30 ở đây. Và con số thứ hai, một là lấy cái này trừ cái này, hai là lấy cái này trừ cái này. Thì cách nào chúng ta cũng sẽ có được con số 89. 89 nha. Đó. Vậy kết quả của cái phép tính là 95 nhân 94 nó sẽ bằng 8930. Rồi, kiểm tra thử nha. 95 nhân 94 bằng. Đó, chính xác 8930. Đó, rất là nhanh. Rất là nhanh ha. Rồi, đó là các cái số mà gần 100. Vậy thì các cái con số mà trên 100 tính được không? Cũng được luôn các bạn. Đây ví dụ mình có con số là 105
nhân 107. Kết quả sẽ bằng bao nhiêu? Tính cho nó nhanh. Đó, như vậy á, là bên số 105 này nè, là nó thừa 5. Hồi nãy là mình tính thiếu. Còn bây giờ là mình tính thừa. Nó nhiều hơn 100 là 5 đơn vị. Bên này 107 thì nó sẽ là thừa 7. Nhiều hơn. Vậy thì kết quả như thế nào? Cách tính thế nào? Nó cũng vậy thôi. Cách tính thứ nhất là cũng lấy hai cái số thừa này nè, nhân với nhau để mình có số đầu tiên. 7 lần 5, 35. Đây, ghi ra trước 35 ở đây. Vừa rồi là cái số trừ ha, còn bây giờ là số cộng. Thì cái phép tính nó là tính cộng. Một là mình lấy số này cộng với số này. Hai là lấy số này cộng với số này. Thì cách nào nó cũng sẽ ra 112 hết. 105 cộng 7 cũng bằng 112. 107 cộng 5 cũng bằng 112. Như vậy ghi 112 vào đây là chúng ta có kết quả của phép tính 105 nhân 107. Kết quả nó sẽ là 11.235. Kiểm tra nha. Đấy, 105 nhân 107 bằng 11.235. Đó, rất là chính xác. Đó. Như vậy thì nếu cái số mà nó lớn hơn 100 thì mình dùng tính cộng chỗ này ha. Còn nếu mà phép tính nó nhỏ hơn 100, 9 mấy nhân 9 mấy rồi đó, 8 mấy rồi, thì mình dùng phép trừ. Lấy cái này trừ cái này, hoặc lấy cái này trừ cái này. Còn cái này mình dùng phép cộng. Thử một bài nữa nhé. Ví dụ 108 nhân 104 sẽ bằng bao nhiêu? Rõ ràng ở đây là thừa 8, ở đây là thừa 4, và hai số đầu tiên mình sẽ có là 32. 8 lần 4 32. Và con số tiếp theo là 108 cộng 4 sẽ cũng là 112. Đấy. Kiểm tra nha. 104 nhân 108 bằng. Đấy. 11.232. Chính xác, nhanh chóng. Đó, thì hôm nay xin phép chia sẻ thêm với các bạn một số các cái mẹo hay để mà tính toán cộng trừ nhân chia cho nó nhanh và cho nó hiệu quả. Thì video hôm nay xin phép kết thúc ở đây. Nếu các bạn thấy thú vị, hãy tặng cho kênh một cái nút like và một cái đăng ký. Xin cảm ơn rất là nhiều. Cảm ơn các bạn trong thời gian qua đã ủng hộ cho kênh Mẹo Hay. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các cái video tiếp theo. Bye bye các bạn.